Ok, mình lại tiếp tục cái series Dragon Dogma 2 này. Thì có vẻ ngày hôm nay cái hiệu năng game cũng được cải thiện khá là nhiều. Tại vì hồi chiều tôi có reboot lại game, tôi chơi lại rồi. Hôm qua tôi chết khá là nhiều, tôi cũng khá là cay á, nên tôi đã reboot lại rồi. Thì tôi reboot, tôi chơi lại được khúc đầu, xong rồi tôi thấy bui cái kiểu thì cũng thấy cũng ổn hơn là hôm qua chết quá nhiều. Thì bây giờ tôi mới lòng vòng ở cái làng này, mới nhận cái nhiệm vụ đi giết con mấy con thằn lằn, mấy trứng thằn lằn. Thì lần này chắc tôi là sẽ đi chậm lại ha, chắc tôi không có rút cốt truyện như hôm qua nữa. Qua rút cốt truyện xong cái kiểu chưa kịp bui sức mạnh gì hết đã đánh nhau rồi. Thì ra đây là ông này ông sẽ hỏi mình là có muốn đi đi đến kinh đô không đó. Thì mình bây giờ mình... không đi, tôi chưa đi đâu. Tôi đi làm vụ phá mấy cái trứng đã. Đây trứng bên này nè, bên đây nè. Tôi mới học chiêu cho cái bạn đồng hành của tôi là cái chiêu búp thuộc tính cho vũ khí. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and defensive bạn muốn tactics. gia nhập vào team của tôi, nhưng mà team tôi đủ người rồi. Cấp 11 rồi hả? Cấp 11 thì suy nghĩ lại nha. Thôi, không cho đâu. Đủ người à? Team tôi kiểu như cũ, cứ một thích khách, một xạ thủ, một pháp sư với tôi là một chiến binh. Vậy đi. Ok. Đây nè, con này nè. Con này hại nước, để nước cho nó kháng lửa quá. Ok không? That was thrilling. I did not know I could feel so alive. Ok hơn rồi đó. Vậy là xong nhiệm vụ rồi đúng không? Hồi chiều là tôi có nhận một cái nhiệm vụ là đi giết mấy con này. Tí nha. Xem nó bị không? Have you forgotten something, Arisen? You're looking rather lost. Bạn có vẻ bị lạc. Đang tìm cái gì vậy? Để tôi tí đi. Nên coi nó có bị lắc gì không. Ok. Mà chắc ổn á. Mình thấy đánh nhau rồi cái kiểu di chuyển nó cũng không có bị bị lắc lắm. Ủa cái hoa kìa, cái hoa là cái lâu lâu nó sẽ hiện trên cái bản đồ mình những cái tài nguyên mà mình có thể thu thập á, đó là tài nguyên hiếm á. Tôi nghĩ vậy. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Thì hôm nay biết mua áo giáp cái kiểu rồi. Hôm nay đánh con lành hơi nhiều. Qua để cho con ngọt cho nó ăn hiếp quá. Cái việc chính mà chết hơi nhiều. Ủa đâu rồi ta? Ông này đúng không? Well, that appears to have sent some of the beasts. To finish the job, I'd have you drop a jar of poison into their nest. Ông kêu là phải bỏ một cái lọ thuốc độc vào trong cái tổ tụi nó. The Saurians will realize that they chose a perilous spot and steer clear of the village. But pray take care not to drop it in the river. Cái là cẩn thận đừng có để rớt vào dòng sông. You must make sure your aim is true. Are we clear? Good. Okay. You'll find the jars of poison just outside the village. Toss one into the Saurian's nest, and
find your... Now we're to Ông kêu là throw mình a ném jar of poison. cái thùng thuốc Be độc, sure to handle it with care, cái vò Master. thuốc độc vào trong cái tổ của tụi. Make haste then. We must leave anon. Thôi chứa đi, Very đánh well. đi. Speak with me once you've finished your preparation. Là cái này đúng không? Ông kêu mình quăng cho chuẩn vào, đừng có để rớt xuống sông. Không là nó sẽ ảnh hưởng đến cái làng luôn đó. Đâu rồi? As a matter of fact, the pawns here are all men, I notice. Well done, Master. Ok. Those Saurians shan't dare approach the village for some time, thanks to your efforts. You've done as I asked, I see. Many thanks for your efforts. And I must say you've a fine arm. I couldn't... Watching you got me thinking. Or perhaps, in any event, thanks to the work you've done for... Cảm ơn đó. Ổng là Here we are. tóm gọn là ổng cảm ơn. Sir Gregor wishes to speak with you, Master. Shall we go to him? Bây giờ từ từ I believe I can guide you to the person in question. tôi phải đi một vòng để coi còn vụ You gì have our không đã. gratitude. Tôi còn vụ gì không thì tôi mới bắt đầu làm sao để thoát khỏi ra cái chỗ này ta. Đây. Lát nữa mình sẽ đi từ phía này. Hồi chiều tôi reboot lại game rồi, tôi đi lại hết cái khu trên này luôn. Thì còn cái động này trên này thì chưa đi. Lead the way. Tôi nghĩ là bây giờ tôi có phép lửa chắc tôi đi được á. Tại vì hồi chiều tôi chưa có vũ khí lửa. Mà tôi vào trọng tôi gặp mấy con slam á. Mấy con slime á. Đánh không được. Đó là kháng toàn bộ sát thương vật Mayhap lý. this ladder is here for a reason. Ác mộng chưa? We ought to put it to good use. Game của ác mộng đó. Đó là cơ chế cũng khá là hợp lý. Rồi nó là bây giờ bây giờ chắc tôi sẽ đi lên trên cái hang đó trước. Sau rồi tôi quay lại tôi đi với ông này. Vậy đi. Coi như là thám hiểm thế giới. Make haste then. We must leave anon. Very well. Speak with me once. Đợi xíu nha, Gigo. Tôi phải đi lên trên kia trước. Ổn đúng không? Nay không có bị drop FPS đúng không? Tôi cảm giác là hôm qua á, bên Capcom á họ nói là do họ cái NPC á, NPC mà mấy con bon á nó spam ra liên tục và mỗi cái con như vậy á, nó bắt CPU phải load. Thì cái việc mà CPU phải load á là nó làm gánh nặng cho CPU, nó làm drop FPS rất là nhiều. Thì sau đó tôi cảm giác hôm nay tôi chơi nha là cái NPC spam ra hợp lý hơn. Vì hôm qua chơi là cứ chạy một khúc là gặp NPC, chạy khúc gặp NPC gặp hoài luôn. Để thấy mấy gì đông vậy? Game gì đi đâu đông vậy? Đây mới là đúng rồi đó. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early clipping against the world, as they say. Ui. Your ribs have been drenched. Next time I can grant you an elemental boon. Giờ mạnh quá rồi. Mấy con goblin này nó biết mai phục đó nha. Hồi chiều tôi chơi là nó chặn đường nó mai phục á. Đi đúng đông luôn á. Tấn công. I'll turn you into a peacock goblin. We have no means of exploiting our enemy's weakness.
tấn công sau kìa. You have my protection. Nói chung giờ thì có máu là tôi sang hết máu để không có bị thứ nhất là nó thiêu mấy cái táo mà để không sẵn cũng thiêu. Happy hả? Happy. Ôi, ngủ rồi. Ensure your next attack is no less purposeful. One of our numbers is... Dạ, tính. These flames to smite our enemies. Dạ. Ơi, hậu quá, rớt tụi anh một rồi. Big crime is a slight to throw us off balance against our engines. Dạ. Mới nói xong là lọt vô mai phục, là đúng là lọt vô mai phục luôn. Thì vô cái xong cái bị con Happy nó ngủ, xong rồi tụi gốc đi nó tới nó làm thịt. Ác. Thế ra tụi nó quýnh nhau luôn chứ. Nó cùng loài không? Sir Gregor wishes to speak with you, Master. Shall we go to him? I take it you've some business with this person. Then pray. We've got goblins! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Đó. Sleeper! Có người phía sau nữa kìa. You're right. Dạ. Product. Dạ, nó cứ ngủ về. Nhưng mà thấy được. Đi vô cái hẻm núi này nữa, không được rồi. Đi vô hẻm núi này chết. Tôi có học cái chiêu Sir Gregor wishes to speak with you, Master. giải bùa cho Shall con we go to him? Speak with this person, I would gladly move him away. Now we shall. That is well. Focus. The battle continues. Splendid. Let my magic grant you an elemental boon. Chưa xong đâu, còn mấy con Happy nữa. Đó kìa. I'll turn you into a pincushion. Búp đi. Mình đã ngủ rồi. Tôi ngủ hết cả tim rồi.
trên kia nữa. Trời ơi. Bây giờ đi lên khó khăn không vậy? Là sao nó khắc chế buồn ngủ ta? Sir Gregor wishes to speak with you, Master. Shall we go to him? I believe I can guide you to the person in question. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Methinks we could move this boulder if we work together. Would anyone care to call? RPs, be on your guard. Fire will prove effective against this foe. Sleeper! Yeah. Cái con ngủ kia nó không có xuống đây sao mà đánh nó. Ôi! Anyone able to aid our comrade? Ghê vậy? Ghê vậy? Sâu like luôn hả? Được. Giờ tự nhiên đi vô cái nó ngủ liền luôn rồi sao đánh ta? Là sao ra lệnh cho cái con ba Sir của mình Gregor wishes to speak with you, Master. Shall we xài go cái to chiêu him? kia. Tôi có học cho nó cái chiêu I believe I can guide you to the person in question. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. We should be able to move this boulder with our combined might. I say we give it a push and see what happens. Quickly, Arisen. You must regain your footing. đó, con bút chuyển lên nè. Dạ. Má không tin được luôn. Cái gì trời? Theo thiết kế ngủ cũng phải có bị đánh cái phải tỉnh gì chứ. Sir Ngủ mà Gregor bị đánh wishes không to tỉnh speak luôn. with you, Master. Shall we go to him? Mạnh vậy sao? If you wish to meet with this person, I would gladly lead the way. You have our gratitude. Lead the Harpies, Master. Fire will prove effective against this foe. I grant your weapon a magical boon. I think not. I am grateful to you, Arisen. My curative magics are at your disposal. Halt, if you please. Hết máu rồi đó, giờ sao mà đi nữa? Ấy trời. Máu giờ đâu có cái chạy nào vượt lại ra mà nghỉ ta. Con Happy khó chịu quá. Just yonder. Looks to be a good spot. Letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Right where it hurts. Game chơi tốt hơn khi mà cặp
tay cầm mà nó không có hỗ trợ aiming hay là Well done, Master. target, làm sao mà ấy trời. Khó. This is generally used as a material. Nghe tiếng con dị thú. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Lần trước vô trong cái hang nó chỉ gặp sói không à. Ở trên có đống lửa. Ở trên này nghỉ ngơi đi. What is that, a tower? Nay, a statue. We ought to take a closer look. Come to think of it, some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me after only half a day of service. Each to their own. Để sáng đi tối đi nguy hiểm. Đó giờ hồi lại đầy máu rồi. Ơi. Use these flames to smite our enemies. I'll save you. Naturally, you have a match in hand. Bắn ai vậy? Over so soon? Why, we seem to have come through unscathed. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Bây giờ hỏi. Bí ẩn của ngọn núi, The Mountain Secret. Đó. Con kiếm lửa mới đánh được. One of us has been tricked. Nãy vô cái hang này không có. Tis a glad thing we rested Nè, when we mình không có phép. Try not to get hit. Let's do that bit once. Không có phép mà chém rồi không có vô đam luôn á. Ê, cứu. let my magic grant you an elemental boon. Ông đứng đó không làm gì hết nha. Sư kỹ vậy. Đứng gì vậy? Là cái gì? Một cái phép lửa hả? Mình học được không? Mình học được không? Nè, không phải học mà là
Have you forgotten something, Arisen? À, mình You're xài looking rather mình lost. xài cái phép mình không cần phải học. Đấy. Mất cái sách phép rồi. Gì ở giờ nó gì lên nhạc vậy? À, mấy con slime trên trần nhà. Tự nhiên cái kiếm mình lửa lên là do cái ông bác sư búp đó nha, chứ không phải là ơi. Cái hang này rộng dữ vậy? Xin tí lửa đi, xin tí lửa đi. Nice. Có lửa vào đi khác hẳn. Ơi, nó trên trần nhà kìa. Tính làm gì rớt đầu tao hả? Có dễ. I have but two words for that performance. Utter perfection. Let us try for the same result with our next attack. Đi bên này. Come to think of it, looking around, it strikes me that we pawns are all men. I wonder if this speaks to the Arisen's preference. 'Tis surely a coincidence. Don't make such a fuss. Gì à? Buôn đồ nặng quá. Cầm dụng đồ đi bạn. Ý, sao lại quăng ra? Lộn. Cái này cho thằng Marble. Cái này cho Marble luôn. 57 à? Bao nhiêu? 57 à? Nặng quá, cái mình di chuyển là sẽ bị chậm đi á, bị mất nhiều thể lực hơn á. Green slime. Cái này giống nhau mà ta. Một cái có kháng băng, một cái có kháng dịch nhầy. Cho massage đi. Ồ, thế mình cho đồ á là ý là nếu mình mặc đồ cho cái người này á thì món đồ đó sẽ thuộc về cái người chủ của con ban chứ không phải là mình. À, tức là mình sẽ phải thay đổi bạn đồng hành liên tục. Đâu gì vậy? Gì vậy? I grant you roaring flame.
Ghê trời. Hang rộng dữ vậy trời. I'll collect that. Như là một cái gậy phép thì phải. Đúng rồi, 120 phép. Cây của con này đang cầm là 188 phép rồi thôi. Để dành bán cũng được. You needn't trouble yourself. I see you've been drenched. Dry off as soon as you can. Ê, trong đây đào được kháng bạc luôn nè. Mấy cái dungeon này có vẻ ghê. Cái dungeon này cũng có vẻ ghê đấy. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our cause. Cục hả? Cục rồi thì chỉ còn cái đường phía trước này thôi. Rồi nó là rễ nhánh này. Có cục. Cục thiệt không? Tại thường nó cũng có mấy cục đá chặn đường nhưng mà mình đánh cũng được á, đánh bể cũng được á. Xin tí lửa đi bạn ơi. Xin tí lửa đi bạn ơi. Ok. Tis overly narrow here, and ill-suited to combat. Let us proceed with caution. Eyes peeled, ears pricked. Đây là đâu ta? À. Để tôi vô tôi coi có bạn hoàn xịn hơn không? Tôi cấp 11 là mấy ông này phải có. Tôi còn một 16 luôn chúng ta. Angel, Melina, pháp sư cấp không phải, cái này là cái mà lưỡi hái, cái chiêu vừa pháp sư vừa cưỡng chiến á. Đây chắc tôi sẽ tuyển Melina. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Nếu mà chọn thì tôi sẽ chọn bỏ không bỏ cung thủ ha. Bỏ cung thủ thì hơi phiền. Bỏ cung thủ trước đi. Cho cung thủ một cái quả táo làm quà nhé. All told, I'm rather satisfied with my performance. It will be an honor to serve by your side. Elden Ring này đúng không? Tạo hình theo cái bà mà gì Elden Ring nè. Tôi không có chơi nên tôi không có nhớ tên lắm. Không có xạ thủ rồi. Joe level 10 hả? I'm attentive and loyal, and prefer... Tốn không nè, tốn không cũng được. Không thì cho thay thế ông Masa đi. to remain. Cho ông quả táo đi về nha. Farewell, Arisen. I only wish that I could If stay. ever you've need of an ear to listen, you... Ok.
Tôi đã có bạn đồng hành mới rồi. I suppose there can be no harm in bringing this along. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Now, what might that be? We ought to take a closer look. Giờ nó kêu thấy gì à? Đi thôi. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Tắt đèn hả? Có nào ẩn được cái ẩn cái mũ không ta? Có mấy cái mũ thấy cũng khỏe nhưng mà sợ đeo vô xấu. Well met. Fancy a gander? I fun. Đây, để đi bán bớt đồ đi. Dry flower, hoa khô hả? Hoa khô xài được không? Cái gì vậy? Mấy cái xương này để nó kêu là làm nguyên liệu cường hóa vũ khí. Bán này đi. Bán cái này đi. Bán này đi. Cái này nè. Goods for sale. Một cái viên ngọc Jasper có thể bán. Sẽ làm cái gì? Cái bùa hộ mạng. Chúng ta sẽ mua cái mũ này. Entry này. Much obliged. Ở mũ sao? Xấu vậy. Đổi cái mũ xấu vậy. Sao sao đây? Ở sao đây? Không có lúc nào ẩn ta. Trời xấu vậy. Gameplay có cách ẩn mũ không? Chưa còn heo. Phải ẩn mũ ra. So enjoy stocking up on Rồi cái supplies. mũ đần We vãi. ought to have enough supplies to last us a while now. You have my support. Đi. Mày đứng chặn đường tao này cũng hơi quen rồi á. Ghê vậy, ghê vậy. These flames to smite our enemies. Mạnh vậy. Melina mạnh vậy. Quốc sư hệ điện. In traversing other worlds, I came to know of a treasure chest in this area. Perchance you'd like to see it. Lâu lâu thỉnh thoảng nó sẽ nói là nó lúc trước nó đi qua đây thì nó biết là ở đây có một cái rương. Ây da. Trời, néo bằng bên vừa dính. Goblins, master! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Cái rương đây hình như nhớ là mở rồi đâu đây nè, đây nè. Mở rồi mà.
Con Happy á, mới thấy Happy đâu đây nè. Không có dễ làm hoài hả? Canh tao deflect mày liền. Miễn là không có bị ngủ là đánh được thôi. Chơi bị ngủ. Bây giờ nó ru ngủ là nghỉ á. Pháp sư phải đứng xa. Nó ru ngủ bắn nó chứ lại gần là ngủ luôn, nghỉ luôn. Đông à. Our bow is not yet routed. Outstanding. Có thiết lập chiến đấu nữa được không ta? Tôi thấy pháp sư đánh hơi đần. Như hiêu mà không có ném hiêu vô trong chỗ người ta đang đánh, tự nhiên hiêu tự hiêu bản thân mình ở ngoài. Hiêu mình ở ngoài gì á. Now then, which way? Let us examine each path carefully before we decide. Đúng không? You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Tôi không có hiểu mấy cái icon của Ấn Độ nha. Cái chỗ cắm cái lá cờ là cái gì? I'll hold on to this. After all, an ounce of prevention Cái nhà is worth đó a hả? pound of cure. Ok, Here đi we thôi. are. Đi thôi thống đốc. Lộn, đội trưởng. Make haste then. We must leave anon. Ok, Good. ready. Then let us be on our... Đi. Dẫn đường đi không? Đừng có nhảy xuống dưới nữa nha. Đang ngắm cảnh. Ê, đang ngắm cảnh. Next my magic grant you elemental boon. Kè đông à. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Dễ rồi. The Arisen is the lawful ruler of Vermund. So it has always been. Ngon lành To này, không claim có the bị chó bé title luôn. is to claim the throne. Yet, not all claims are true. Our Trời ơi, ơi, đang dưới, đi. and they are not dealt with lightly. Rest hope you're not one of them. Regardless, you will need to find my mistrust on your journey. We've got goblins! We have no means of exploiting our enemy's weakness.
đi. Chứ còn lỗi hôm qua nữa. Đi vòng luôn. An obstacle blocks our way. Perhaps we might remove it by force. If a ranged attack is needed, you can count upon my aim. Might I be of assistance? Cấm thang hay địa điểm thú vị không? À, cái là cái chỗ cái tượng kỳ lạ mà One can see far to the đồng hành nó distance hay from nói. here. We are alone here, methinks. Perhaps we might stop a moment and find our bearings. You have my support. You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. Nặng rồi. Không biết, tôi mới chế một đống thứ mà chẳng biết cái gì. Thuốc hồi máu các thứ rồi cớt cái kiểu. Ủa đâu rồi? Phía bên này đúng không? Đường bên này là đi hết rồi. À, chỗ đến cổng. Hold here a moment. I shall bid them open the gate. Mở cửa đi. Who's that you've brought with you, Watchhead, sir? An arisen. Hôm by nay ngài all đang đi với ai appearances. vậy? Một Arisen. An arisen? Another pretender, you mean? Một I see kẻ the giả mạo khác Sovereign's sao? ascension has done little to stop such charlatans from plying their trade. 'Tis Hôm uncertain. qua thì mình đã biết được là cái I'm well aware of how cái- preposterous that if the claim is false, cái gọi là cái gì ta? Kế hoạch của cái bà nữ hoàng. all's been arranged. Bà Come. muốn làm con, bà làm lãnh chúa vùng này. Nên bà đã yểm lời A nguyện lên fine mình. place to harvest some ingredients. Shall we see if there's all to be found while we're here? Bà mới làm lời nguyện mình mất hết ký ức. Thì tóm lại là cái câu chuyện là mình giết con rồng xong cái mình được biết là Arisen. Tại vì là những kẻ mà bị con rồng lấy mất trái tim á nhưng mà vẫn sống á là kiểu những kẻ bất tử á, không phải là những người phàm á, thì được gọi là Arisen. Thì Arisen sẽ được đưa đến làm thủ lĩnh của vương quốc ha, chắc là vương quốc. Thì Having cái more of these to bà hand nữ ought hoàng bà serve không us muốn, well in bà battle. đang muốn làm con, bà Let làm us take care when and chủ, how we put them to use. nên bà mới thuốc mình để cho mình mất hết ký ức, xong mà bán mình cho cái chỗ cái xưởng khai thác. Cái đó là mỗi lần ăn vô sẽ tăng được mang thêm đồ được thêm mấy ký á. Thì bán cho mình cho cái xưởng khai thác. Sau đó cái mình thác ra được. Thì mình lấy lại ký ức và mình quay lại mình đòi lại món nợ. Đồ mang nặng với người ta sao mới có mấy món mà hết chỗ để rồi. Nửa cây Avery. Ôi.
An ox cart was meant to meet us, yet 'tis nowhere in sight. Or it may have been... Tại Borderland. Pawns, they're said to travel. I'd not mind a journey. Rương mà vô lấy dễ mà, cứ để đó rồi tiện tay vô là chơm, tiện tay vô là chơm à. Ai cản như mình đó. Those recruits don't know pommel from point. It isn't my way to... Không ai cản luôn. To the chest. I shall take a look inside. Rồi đi tiếp. Go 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 go. Đi đây. Shall we rest here a moment? The rain ought to bake soon enough. True enough. Nó nặng lắm. Cầm vô mình có một cái thì chỉ cần một cái trong đội là được. Gì vậy? À, sự nổi giận của con rồng. Is everyone all right? More marks of the dragon's fury. Càng có thêm nhiều dấu hiệu cái cơn nổi giận của con rồng. Sự điên loạn, sự cuồng loạn của nó làm đất ở đây yếu đi, cái rung chuyển á, làm cho nó mặt đất rung chuyển, ghê ghê, chết luôn mấy con goblin ở đây luôn này. À, nó còn bên đây nữa, còn bên đây nè, bên đây nè. Đứng cột. We have no means of exploiting our enemies. I grant you roaring flame. Bằng như vậy. Rồi mình Melina làm hết team rồi, làm gỏi cái team luôn rồi. Profitable endeavor. Đi. Chứ mà còn gà. Get ahead of ourselves. The battle continues. Ghê thiệt sự. I dare say the cart shan't be traversing this. Đấy, Onward. nè. It might await us on the road ahead. Trời mấy đông nè. Đi đứa nè ơi. I will finish this here and now. I'll gather this. It might be of use. Hai cái luôn. Oh, well spotted. Đúng rồi cái ổ Most của impressive. Such a thing escaped my master's notice entirely. ổ gốc lên nè. Chơi là cái có cái gì là lấy đồ không? Cái gì đâu thật á. Sunset draws near. Quenching syrup, một cái loại thuốc để mà làm giảm đi cái tác dụng của lửa, nguyên tố lửa.
Gắn vô mũi tên thì làm thành mũi tên nổ hay gì đó. Cái này giảm nguyên tố lửa. Chế một cái đi. Mình chế cái gì đây? Cái này chế ra nhiều đồ quá rồi, nặng quá rồi. Để có gì nặng nhất tôi chỉ qua mấy con kia. Có này. Lộn mấy cái nguyên liệu chứ chỉ nguyên tố. Điên rồi. Điên rồi. Thuốc cũng nhiều rồi đó. Điên slam luôn. We shall have to rely on our other senses as the darkness robs us of our sight. Master, I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? Được, dắt đi. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle. Is there aught this pawn might do? How might I serve you on this dreary? Where ought we to go now? Master im bọt lắm người ta. Ủa còn một cái khoáng gì đây nè. Khoáng gì mà mình chưa lượm nè. Có gì vậy ta? Đi. Nhiều khi mấy cái icon xuất hiện trên bản đồ mà chạy lại không thấy gì hết ta. Nó không có hiện ở trên hay dưới mình chưa biết được. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. What's up there? I can't make much out from here, but I have a feeling it will be worth the climb. Master, I believe I could be of aid here. Might I be of assistance? Giờ nãy mình đi ở phía dưới này. Ông còn ở phía dưới này. Harpy, be on your guard. We have no means of exposing Mở đèn lên. Đâu có lắc nữa đâu. Hôm qua mà trời tầm tối vậy ha, bật cái đèn lên một cái ha. Khóc hét luôn á. Qua đúng kiểu trời tối mà mở lên cái mà khóc hét liền. FPS drop chắc dưới 60 luôn quá.
Thật sự hôm qua hả? Đâu FPS sợ vãi. Ê, con gì vậy? Ôi, sói! Làm sao qua bên kia được trời. Kéo đi tôi qua cái. Được luôn. Ui, được kìa. Nice, hay vậy. Ê, hay nha. I never would have expected to find a cave in a place like this. It is an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. Nè, có cái hang rồi đâu ta? Nó kêu tìm được cái hang hả? What hang? Có hang rồi đâu? Có hang rồi ta? Let me get that. Nè, có hang rồi đâu? Hiểu. Icon trên map rất là khó hiểu nha. Cái này trên map có cái hang kìa. Thôi đi thôi. Đi thôi ông tướng về. Thuốc giải độc. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Ôi, cái đó tao. Use these flames to fight our enemies. Ủa gì nữa vậy? Gì nữa dữ vậy? Trời tối không nghỉ ngơi đi tiếp hả? This seems a decent spot for a campsite. Tis a dangerous thing traveling after dark. Mayhap we could pass the night here. Đúng rồi, đi trời tối rất là nguy hiểm nha. Tôi đồng ý á. Ủa, vậy là mình không có cabin kit. Rồi, xong. Rồi, xong luôn. Thôi đi. Nhục luôn. Nãy tưởng có cái modest rồi nó không có lụm. Ai ngờ là xài được mấy lần cái nó hư. Tis a pleasure to meet you. Ui, ôi, mạnh nha. Cấp 12 lần á, bỏ Zoe đi hả? Bỏ Zoe ai bắn mấy con chim chạy. Không được đâu. Zoe ai bắn mấy con chim.
Oh, that's... What's this? Rồi, lại con người khổng lồ một mắt này. Được bao nhiêu phép? Why? A Cyclops! The Cyclops! Pray, be on your guard. Gratitude, sir. 'Twould seem I misjudged you. I had taken you for another force arisen. Goodness knows we see a lot of them. Ông nói là ông đã đánh giá sai mình, ông đã biết là mình thật sự là một Arisen, nên mình có thể tự Give it đi to bộ one of the đến sentinels kinh thành stationed được, at không the cần gates. ông phải You're giám free sát to make nữa. your own way to the capital now. Of course, if you'd rather continue to accompany us, you are Tất still nhiên welcome thì to bạn join cũng us có in the thể ox tiếp tục cart. Tis your đồng hành decision. cùng với chúng tôi trên chiếc xe bò. The road's blocked. The cart can't get through. A powerful current ought to set this rock to crumbling. Thì bé chọi vô hỏi gì đâu. Cái hộp dầu hỏa chọi vô hỏi gì đâu. Place makes should trouble occur. Quiet days are welcome. Here's the cart now. Do you intend to join us? Chơi hả? Thôi tự đi đi. Hãy đi với ổng à. Very well. Board the ox cart and we'll... Ah, I'll take that. We might find a use for it. Đi với ổng đi. I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Đây, mua lên cầm kit nè. À, nãy chơi con kia nó cầm cho nó đi mất tiêu rồi. Để có một cái nhưng mà lại cho con video down second from
Không trai tắt. This food's gone rotten. I'd best dispose of it and free up some space in my pack. Rồi, đi với ổng đi. Bữa trước mình đi tự đi rồi. Ox carts make for relatively safer travel. It would allow us to save our strength, assuming we are not attacked, that is. Đi bằng này thì không bị tấn công. Why you so sure? Gì vậy? Gì vậy? Đừng mới bấm nút Goblins! What rotten luck! We've need of your aid against her. Rồi, xuống đánh nhau. Có đám goblin chặn đường. We've got goblins! Ôi ơi, trời ơi. Our bow is not yet routed. That was certainly I grant you roaring flame. Seems we drove them off. You've my thanks. Burnworth isn't far from here. Will you join us the rest of the way? Đúng All right. rồi. Into the ox cart. Ok, đi chung mà. Nói là đi chung này. Buổi sáng tiếp theo. Đi chiếc xe là để skip đó hả? Có khi đi bằng xe sẽ có một cái cốt truyện khác là việc mình tự đi đến á. Tại vì mình tự đi đến mình gặp ông kia thì ông kia ông dẫn mình ra một buổi riêng. Giờ nhìn mặt nghi ngờ vậy. I was informed of your coming would be arisen. Captain Brandt, this individual summoned a pawn through a rift stone. Several witnesses can attest to it. Đây là nhân chứng có thể triệu hồi những người đồng hành từ cái cục đá Riftstone. Though I admit I had my doubts at first, it would seem this is no mere deceiver. This one's not a bad sort. Saved our hides on the way here. As decreed by the great will of our world, there can only be one arisen. Nhưng mà chỉ có thể có duy nhất một That Arisen thôi. arisen now resides within the palace. Indeed, he is our sovereign and the Và rightful Arisen ruler nó of đang Vermont. ở trong cung điện rồi. It follows, Và therefore, nó là người that this duy ruffian nhất. before us is naught but a pretender. Và cái người trước mặt chắc chắn là một cái giá You must mạo. submit to questioning. If you value your life, you will not attempt Ngươi to phải flee. trả lời một vài câu hỏi và nếu mà ngươi đáng cái với mạng sống của ngươi thì ngươi sẽ được phép cho đi. I shall conduct the interrogation myself. Stand watch outside. Ta sẽ tự phỏng vấn kẻ này. Hãy đứng canh gác bên ngoài đi. Đó, bây giờ ổng mới bắt đầu ổng bộ nói với mình sự thật nè. Cái lầu ổng mới nói mình sự thật chứ giả bộ là gì? I beg your forgiveness for my insolence, Your Tôi Majesty. xin lỗi, tôi xin sự tha thứ của ngài. If the Queen Regent had learned of your existence, Nếu mà I nữ fear your hoàng life would have been in peril. biết về sự tồn tại của ngài thì tôi sợ rằng mạng sống của ngài sẽ bị tiếp tục đe I had no dọa. choice but to treat you as a pretender. Tôi không còn cách nào khác Lest my để mà actions đối xử draw với ngài như suspicion là from một kẻ what giả follows. mạo.
Tôi hiểu. Then you have truly lost your memory? Vậy ngài In thật that sự case, đã mất hết ký ức của mình mayhap I ư? ought to explain Trong the trường hợp đó situation before we thì proceed. You tôi có thể giải thích and no other cái tình huống are the hiện tại chúng ta sovereign, đang phải đối mặt. the only legitimate ruler of this kingdom. Ngài và không còn ai khác là người duy nhất thống trị cái vương quốc này, cai trị chứ nha, cai trị cái Some vương days quốc này. passed. You confronted the dragon in the Một vài village ngày of trước thì Melf, ngài whereupon you became arisen. đã đối đầu với con rồng ở ngôi làng Melf và đã trở thành một The arisen. people rejoiced, for our true liege had finally appeared, Và and mọi in người rất là Vermont's mừng long vì years cuối of cùng đã council tìm rule. được cái người cai trị xứng đáng. Yet, not all celebrated your coming. Nhưng mà không phải tất cả mọi người đều ăn mừng điều vì đó. Một vài tháng trước, tức là bà nữ Your hoàng rival would have robbed the Queen Regent Disa of bà nữ everything. hoàng bà không có muốn mất đi cái quyền lực của During mình. the time of the previous council, she acted Và as a suốt queen cái in khoảng her thời own gian right, của hội ruling in đồng. the palace as she saw fit. And just after the council's passing, when 'twas all but certain that her son would take his father's place, Và bà đã muốn là con trai của bà sẽ tiếp tục cái vị reached the trí castle của that cha the nó arisen là had cai been trị found. vương quốc này. Nhưng mà cuối cùng thì Arisen đã tìm To thấy. Disa, your majesty's very existence is naught but an obstacle bà rất to là her own tức vì family's đó. continued prosperity. Bà không muốn có người khác cai trị vương quốc của bà. The assassination of the arisen is an impossible feat for mortal hands. Và không có một cái sát thủ nào có thể giết được Arisen bởi bằng bàn tay của người Thus, phàm. Disa chose to abduct Bởi your vì đó majesty while nên you recovered Disa, from tức là your bà hoàng wounds, hậu, bà in quyết order to định rob you là of your memory with a sẽ fell curse and sell you to Batal as a slave. cướp lấy những ký ức của mình và bán mình cho Bata để làm nô lệ. Following that, she prepared a Và sau đó bà chuẩn replacement to bị serve as the thay thế sovereign bằng in một your cái con stead, rối a mere puppet. However, để mà with cai your trị. majesty returned, I have no intention of twiddling Bà my đang thumbs phải as giả, Disa ông này plays phải her giả games. bộ là phục tùng bà I shall Disa devise some plans to further our cause. và ông muốn lên một cái Pray, kế hoạch để visit trước me khi a night in mà a tavern that we might discuss them. tức là mình sẽ lên một cái kế hoạch gặp ông ở cái quán rượu để mà bàn về cái kế hoạch chiếm lại ngôi hả? Mà ngôi đó ngôi của bả mà. This one's cleared of all suspicion and has my permission to remain in the capital. You are to trouble the good sir no further. Are we clear? Rồi ông đã nói đến ông cho phép mình đi thoải mái trong thành phố rồi. Pray forgive me, I'm in a bit of a hurry. Consign it! Get back here! Con nhóc. Để mình bảo vệ nó. You there! Did you see an urchin in a cap run past just now? Kìa, ngươi có thấy Can một you thằng, tell me một which thằng way he nhóc mới went? chạy qua hướng này không? Không Many thấy thanks. nha. I'll catch that wretch yet. Cảm ơn rất nhiều, tao sẽ bắt thằng con chuột đó. You're a kind one, aren't you? 'Twould seem I am in your debt. Cậu thật là tốt. In Tôi fact, đã there's nợ aught cậu. I would ask of you if you've the time to spare. Aha! Oh, apologies, but our chat will Xin have lỗi to nhưng mà bây wait giờ tôi phải till chạy next đây. we meet. Chuyện cho Weston quá trời, mình có nào mình chết đâu đâu. Vô thành phố bị rót với nha. Vô thành phố bị đông người quá rót với Vậy là do NPC đúng rồi. Pray, allow me to open yon chest. Đây là cái gì vậy? Cái này là đi xe ngựa nhanh á. Ý gọi ta gọi là fast travel á. Ủa mẹ tướng không? I cannot abandon my post. What's this all about? Ok, mình đi thăm thú ở đường phố.
There's the ladder here. Ah, excellent find. Đâu? À, cầu thang á. À, cái thùng á. Tell is, Vermund was once the Beastren kingdom. Truly? Indeed. Though 'tis not widely known among the common folk. Để bấm lên coi nhiệm vụ đâu. Thành này rộng lớn rồi, đi lang thang cũng không có ấy được. Sắp nhất giờ đến quán rượu để mà bàn kế hoạch với ông tướng kia. Brand. Your Majesty, your timing is impeccable. 'Tis not a matter for prying ears. Pray, let us speak out here. Ngồi đây nói chuyện. Welcome to we serve all manner of fine ales here. Shall I pour you a cup to sit back, relax, and enjoy the finest brews in all of the... As I informed you when last we spoke, the palace is filled with the Queen Regent's sycophants. Tức là ở trong cung điện bây giờ là tràn đầy phe phái của hoàng hậu. Should Disa denounce your Majesty as a false arisen? Vậy nếu mà bây giờ mình nói thật ra mình nói mình là Arisen thì bà hoàng hậu cũng sẽ kêu mình là giả. Yet if we are to prove your identity, I believe there is no occasion more suitable than the coronation. Và nếu mà mình không có bất kỳ cái bằng chứng nào để mà chứng minh á, thì sẽ không ai tin mình hết. It was delayed so that the sovereign, that is, the false arisen, could convalesce in the palace. But the date has now been set. The central players in the court ought all be in attendance. It would be a fine opportunity to display your Majesty's power. None would be able to deny that you are the true arisen then. There is a problem, however. Entry to such an event is limited to the chosen few. Only select members of the nobility and citizens who have contributed greatly to Vermont's continued prosperity will be granted entry. Cái sự kiện gì đó mà phải giới hạn người, tức là không ai cũng đi được. Chỉ có một số người mới được mời đến cái bữa tiệc đó. If your Majesty is to be counted among them, you will need to attend to a number of tasks. Pray, allow me to summarize them for you. Okay, tức là bây giờ mình The citizenry have called upon my soldiers to cull monsters that plague the land. I dare say, 'twould be a fine contribution were you to accomplish these tasks unaided. Tức là làm một nhiệm vụ để mình chứng minh mình được mời What cái say sự you? kiện. Might I ask for your cooperation in this matter? Giết quái hả? Okay. I thank you. The first is Trevo Mine, to the northwest. Next is Half Village. Finally, there is a call for... Okay. There is no... There is much we ought to tend to. If we are... You will need to infiltrate the palace to gather evidence of Disa's misdeeds. I hesitate to ask something so dangerous of you. Yet I fear we have few other options. I have attempted to do the same through my own channels for now. Would that I could undertake the task. What say you, Your Majesty? I shall ensure that the door to the... There is much we ought to tend to. If we are to strengthen Your Majesty's claim of all those who serve the Queen Regent, there is but one who I have no doubt will lend his support to Your Majesty's cause. I refer to Waldar, a magistrate. Many a time has Disa demanded Waldar amend the code of Vermont to her own benefit, and many a time has the magistrate refused her, for he is loyal to none but the spirit of the law. As a result, he now sits in a cell beneath the palace. Tin vào cái luật pháp, tức là không có theo phe của bà nữ hoàng á. Our laws dictate that Your Majesty, thus, as the staunchest, what say you? Might I prepared a means for you to enter the palace dungeons? Pray, Mình phải đi vào cái take this. dungeon của cung điện. This mission
demands the utmost secrecy. Prithee, be cautious. Should you be discovered, I will be unable to lend all. Would you mind coming over here? Vãi. Rất nhiều vụ. Sao vậy? Kêu tôi gì ạ? Elena kêu mình nè. What? This might be worth a read. Shall we take a closer look? Ủa, cái gì đây? Bọt crystal. Mình có thể sử dụng cái fairy stone để mà lập tức dịch chuyển đến những vị trí của có cái bọt crystal. Mình sẽ có đến tối đa là 10 cái bọt crystal. Khi mà đặt xuống thì mình có thể di chuyển đến nơi khác. Bla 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 rồi sao? Say, you've got a decent arm on you. No need to be humble. Just the other day, I watched you fell a massive monster with my... Pray, sir, teach... I'm after an instructor, see. If I'm to grow stronger, I need to learn from someone who's seen actual battle. A real warrior. Baron này. And this Baron fellow, he's a real warrior. Cái ông sư tử đang tìm một cái người. I suppose you wouldn't recommend him if he wasn't. And after all, I've seen your prowess. I'm inclined. Many thanks, sir. Rồi Melina kêu đi đâu vậy? Ủa? À, nếu mà đang làm nhiệm vụ kia thì... Welcome, good sir. Should you so desire, I can help you find your truest Thay đổi kiểu self. tóc tốn 10.000 gold. Thay đổi make up tốn 10.000 gold. Thay đổi tất cả tốn 25.000 gold. Sửa dung mạo tốn một cuốn sách. Hope to see you again. Cuốn sách hình như mua ở NPC mà cái thằng thương nhân đi vòng thì phải. Cái đợt mà mới ra là người ta kêu là phải nạp tiền ra bị dưng. Con sư tử ở đâu ta? Tôi làm xong cái này rồi, bây giờ trời, quay lại tốt trên đây nữa hả? How? Good day, sir. What might you be looking for? Để trong thành lắc quá, trong thành nó lót hết lên NPC lắc quá. Ra máy kinh thật. Tôi muốn tới chỗ nào để mà học chiêu mới á. I've all manner of arms for sale. Come, have yourself a look. Có chỗ để cường hóa vũ khí này nè. Nếu mình có đủ cái nguyên liệu thì mình có thể cường hóa vũ khí. Kiếm 197. Có mạnh hơn cây bao nhiêu? Siêu giảm đi giáp, giảm đi sức khỏe trước mặt. Tôi bán cái này đi, bán cái beef steak nha, không phải là beef steak nha, mà beef steak. Cái gì mà nặng quá vậy ta? Ủa, nó kêu cần nguyên liệu mà có thấy có cần gì đâu ta? À, đây nè, Goblin Horn nè. Giảm cái cân nặng. Steel Color Horn. Chimney Park. Goblin Horn.
Goblin Horn thì mình còn có chứ mấy kia đâu có đâu. Rabbit Bell là phải giết con thỏ hả? Tội vậy. Vậy là phải để mấy cái nhành cây lại rồi, mấy nhành cây á để mà nâng cường hóa đồ. Với mình cần rất là nhiều da thỏ. Rồi những cái không cần. Okay. Mình có kho đồ không ta? Mấy cái này mà để phí quá, bán phí quá. Đâu có dễ đâu mà gặp mấy con Chopper Horn nữa nè. Nói chung thì mấy cái con sói này thì dễ kiếm thì thôi bán cũng được. Cái chống ngủ nè. Nhà bán gì đây? Welcome to beauty. And quality is what you need if you want to survive. Guardian Red Amon. Kháng lửa kháng nước cái kiểu mà nặng quá ta. Tốn tiền quá ta. So before you check the price, many thanks. I appreciate the business. Mắc quá. Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Gold is a resource best spent judiciously. Cái quán in hả? Cái quán cái hội để mình đổi đâu ta? Device. Đây này, đây này. Như đây đúng không? Đúng rồi. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the... Đây, gửi hàng. Tôi sẽ bỏ mấy cái như là quặng đầu, xương, lông vũ, con mát, cái này, Weston thì mang theo để cho nó hồi sinh. Ủa sao không lấy được đồ của con? Foremost hospitality in all Vernworth. You know where to find. Mayhap this ladder is here for a reason. We ought to put it to good use. Ủa? Gì cái hộp bác sĩ đâu? Remote vocation vui The nè. roads at your leisure. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the... There's trade to be had in times both fair and fair. Cái chỗ kia hỏi ta. Much obliged. Để mình học chiêu với mình đổi ấy nữa chứ. Trời. Trời. Thôi. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated... We must rest, though the sun is still up. Vậy thôi ngủ tới trời sáng thôi, nhưng mà sao kỹ ta? Ủa cái hội đâu rồi?
'Twas a chimera I was tasked with battling. Now we've the vim to tackle the day ahead. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Mới được người khác mời á. Thì thôi. Nhưng mà tại sao thắc mắc là cái hội này lại không có cho mình đổi? Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the foremost hospitality. Much obliged. Mới chỗ học kỹ năng phải đi ra ngoài hả? Need anything? Ủa? Gì xếp với boy mà cũng phải khó khăn vậy? Thì không tìm được, không có kiểu là loát quá nhiều NPC nha. Oi there, friend. All I ask is that you hear my request. What have you got to lose? Ok, nói chuyện. My thanks, sir. Cần tôi giúp gì? As to the matter at hand, I've been holding off service on account of all the monsters on the road. But now I feel prepared. Only trouble is, there are still more. That's where you come in. See, I've got a letter quay lại here Mi from nhưng mà Lady gặp Margaret, quá nhiều the quái watchhead's vật không wife, dám to đi. be delivered to one. I'd like you to accompany the cart in my stead and see to it that the letter reaches its recipient. Okay. Splendid. Now, the carts only depart at certain hours of the day. But I find that time flies. And mind you, don't forget to pay your way. Each cart travels. So anyone thinking of riding for free, he will have to cut enough of my... Oh, and I'll pay your fare this time. Seeing come, find me when you've delivered that letter. We ought to see this Nhờ to its mình destination. đi theo hộ tống theo cái chiếc xe bò của ông để mà giao đồ về phía bên cái làng mây với. Đợi xe thì sao? Có xe rồi thì sao? Lên xe hả? Game đúng kiểu là fast travel là đúng rồi. I'll not take you anywhere till I've had my due. Ok. Khi mà mình bước lên cái xe, bước lên xe đò thì cái ông chủ xe đò, cái ông là nó gọi gì ta? Cái gì? Lơ sẽ kêu là xe này đi miền Tây nha anh. Ok em, 100 gold. Lên đường. An ox cart ought to make our journey easier. Walking everywhere is certainly tiring. Lên đường. Sao chưa đi nè? Tức là nếu mà mình có thời gian á thì mình cứ ngồi trên xe, mình không cần bấm gì hết. Nó không có skip luôn. Nó không skip gì hết luôn, mà mình đi là mình biết, mình tự đi luôn. Hên xui nó random, nó sẽ có tỷ lệ xuất hiện là bị chặn đường bởi tụi gì á, tụi goblin hoặc là mấy con gì chặn đường thôi. Here we are. The ox cart made it without too much trouble. Mayhap we can employ a cart for our next journey. Đi xe. Nhiệm vụ của mình là đây nè. Might we not complete our delivery while we're here? We ought to make the delivery now, lest it should end up lost or misplaced. Right you are. Đâu đưa cha vậy? Can't say I've any tidings. Có cái đứa theo trai. Really mình. Have you need of me? Rồi.
Rút kiếm là lính rút kiếm luôn nha. You understand how heavy the burden of duty can be. Alas, with the... There's a ladder here. Ah, excellent find. Yes? Do we have business? Ủa, phải mày không? Tiền trẻ này cái hết nhiệm vụ. We would fain hear your requests, dear audience. Ủa gì đây? Me? As well as can be expected. Tis a blessing to find my... Ủa? Only fools devote their lives. Know you of the shallow waters as becoming a feast for the brawn. Got any tale? Ủa gì đây? The other day, I espied they ill favour. I understand that, not to mention their tongue. Vẫn chưa tìm được. I fear I've... Phải, làm sao biết người của ổng là ai? Thiệt luôn á. Không biết người của ổng là ai trời. Some time past, I encountered an... I'm always willing to lend a helping hand. If you've not... Not much going on here. Bước ra luôn. It's been a hard day. Looking for work? Ủa cơ mi này có ai đâu ta? What brings you here? Có ai đâu ta? Shipping. Thì là giao cho người nhận của nó. Nhận nó tại. Đâu có món đồ nào đâu để mà coi ta. Với cơ là mang lá thư giao cho người nhận thôi. Thế đâu có nói người nhận là ai. You a traveler? I used to be a sellsword, see? If you're anything like me, they'll be able to teach you a... Cái quán rượu ta. What can I do for you? À đây. Ah, a letter from Lady Margaret, you say? It is a fair way you've come, then. My thanks. She's a kindly sort, I must say. We met when I worked... Shall we report our results? Xong thì phải quay lại để... Here at the inn, we also offer changes of vocation. I get so few customers, you see, that I can manage both roles myself. But enough.
try. Ủa? À, từ blink try nâng cấp thành burst try. Di chuyển xa hơn và gây thêm nhiều sát thương hơn. Nhảy cao hơn à? Rồi, đâm thanh kiếm xuống. Ồ, tức là nhảy lùi lại xong rồi tôi chém tới. Incredible, impeccable gap. À, đánh bằng khiên luôn hả? Nhiều cái quá ta. Enchant counter. À, tức là mình đang được búp mà mình xài cái khiên á là nó sẽ affect cái hiệu ứng khiên lên luôn. Empyrean cái gì đây? À, chết, học cái này đi ha. Sao học mấy cái này mà thấy nó không có xài ta? Nó có xài mỗi cái chiêu lửa. Rồi, bây giờ mình sẽ học cái gì đây? Nâng cấp thêm chiêu burst strike hay là nhảy cao hơn hay là học chiêu đâm xuống. Chết. Hoặc là nhảy lùi chém tới. Nhảy lùi chém tới cũng là một chiêu hay á. Học như này. Nâng cấp chiêu chém cao hơn. Nâng cấp chiêu chém đâm tới. What about me? Did you need something? Okay. Do come again. Gì vậy? Có gì vậy? Nó đi này đâu vậy? Chủ đi đâu vậy? Frey, follow me. This journey will be a long one. What say we employ an ox cart and save our feet the blisters? A most agreeable suggestion. Of course, the Arisen shall have the final say in the matter. À, là có đi bằng xe không hả? We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Thôi giờ tôi đi bằng bộ cũng được. Bây giờ sẽ làm cái nhiệm vụ của cái ông sư tử trên đồi này. Let us utilize our individual strengths wherever possible. À, tức là ở cái làng đó, ở trên kia thì đi xe bò về đây được, chứ ở đây làm gì có xe bò để mà đi. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Nicely done. Think nothing of it. I concur. Arisen, are you alright? The Arisen has been saved. Smite our enemies. Cái gì mình bị mất thể lực nhiều quá.
Now? Bây giờ mới thấy búp nè. In traversing Cái other bị lỗi worlds, gì quá. I came to know of a treasure chest in this area. Mình sẽ đi lên đây xong rồi mình vòng phía con đường bên A này. chance you'd like to see it. Another statue? Mayhap 'twill yield us all to views. Shall we search for a path to lead us to it? Giờ mình kêu nó go thì đi go đâu. Bây giờ thì đây có gì? Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. No harm in picking a few. Do you wish for me to proceed? We won't be able to climb back up the slope once we've gone down. Ở đây có một cái cục đá nè. What? I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. Luna. Cấp 15 hả? Lại một pháp sư nữa hả? Tôi quá nhiều pháp sư rồi, về sao ta? Tôi nhiều pháp sư quá rồi. Tôi 2 pháp sư luôn rồi. Yon path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. The Arisen decides our path. We have but to follow. My magics are yours to command, should you require the skill of a mage. Might I be of assistance? Ok, đi đi. Muốn làm gì làm? Rất là Now, what might that be? We ought to take a closer look. bên kia có góc đi nè. Đi, tấn công. Rồi, tìm rồi. Go. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. This calls for a curative. Same foe, again. Well fought, Arisen. Not getting ahead of ourselves. The battle continues. Outstanding. I grant your weapon a magical boon. Goblin Slayer luôn. Nếu mà là Goblin Slayer luôn. Mình băng ngang qua đây nó nhanh hơn chứ. Ê, bắn gì vậy? Dare I say it? We trounced our foe well and true. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Prepare yourself!
kia vậy? Ôi nó gì kẹt con kia vậy? Go. Giờ bắt đầu đánh bình tĩnh hơn rồi đó. I grant you roaring flame. I'm none lighter on their feet than a thief. I'm sure my talents will be of use to you. 14. Thì thôi, Wi-Fi sẽ đổi chỗ rồi chứ. At least I go knowing I fought to the best of my ability. Please dispense with the formalities. One can never have too many materials. I'll harvest some now. Nó giết chết con thỏ rồi. Ủa, sao được ra ta? No sense letting the enemy gain the upper hand. The griffin gets the worm. Đó, bây giờ mới thấy ma bò ông xài chiêu nè, nãy có xài chiêu đâu có thể búp cái giáp kia đâu. Không hiểu á, giờ mới thấy xài chiêu á. Cái giáp cái chiêu tôi lấy đúng mạnh luôn, búp cho cả tim. Be sure to avoid any flame. Not bad. Perhaps you'd like to take care of the remainder. I concur. We could make camp here, if you were so inclined, Arisen. I'm in no need of a rest as yet, Master. That was impeccably timed, Arisen. Gốc lên bằng giáp mạnh gì vậy? Must we run everywhere? You are an impatient one, Arisen. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. I've you to thank for that new recruit. The lad's well eager, he is. He fears naught, and he follows soldiers like him, boost the morale of all around. There's just kiếm one problem. một cái người kiểu như là seeing a lad so spirited, so full-hearted, makes me sets my blood to boiling. Need I explain for? What say you? Care to spar with me a bit? Glad to hear it. Chỉ mình võ công á. Think of it like a game. Seeing as you're no war, let's begin. Trời! Anh như sao?
được không? I dare say I needed that. I've never met anyone like you. A commendable sort you are. Sir Baron, you must come, and quickly. A goblin pack has descended over by the rope bridge. My thanks for the report. Goblins can be dastardly. We'll have need of capable fighters. Quick! Are here! Watch my back! Ủa, vãi cả thua luôn. Lót lại được không? Chưa kịp đánh thì chạy ngoài cái mất. Đó là Quick! Are here! Watch my back! không được. This armor's seen better days. It's a hard day. To polish up my gear for the Ê, xây xong cái cầu kìa. I'd hasten home. Fancy again? Look, Master, a treasure chest. We shall have to find a way to reach it. À, tức là có cái rương ở phía trên đầu. Seems I've drawn the short straw. Of course, I wouldn't dream of complaining about it. Ủa cái tiện ở cái bên kia không giờ nó chạy lại đó ta. I'm attentive and loyal, and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow. Thôi. What was that? Gì hả? I'll gather this. It might be of use. Randall! What happened? Speak to me, lad! Nói với tôi đi. Sir, we managed to fell the goblins, but then a Cyclops charged us out of Nhưng mà nowhere, có một con wounded and Cyclops enraged. đã đuổi chúng tôi đến đây. We stuck the beast with arrows till one of them pierced its eye. It fled, but I've no doubt it will return. Never mind that, lad. You survived. Thì Cyclops hay mà Cyclops cũng đâu có mạnh đến đâu It như vậy. seemed my days of peace. You recall the soldier we met on the road? He was want me to take responsibility for that. I doubt such a thing would be. There's no fighting it. The fiends were fouled, yet Sir Baron will be made to suffer all the same. 'Tis a hard life for peace-strings in Vermund. How unfortunate. Trevo Mine is but a stone's throw from here. Pray, allow me to show you the way. Đường đi đâu? Ba cái ở đây hả? Ok. Cái đường ra. Sao đi dưới này? Đi đường nào vậy? À đúng rồi. An appropriate choice arisen. I'll gladly take the lead. Trevo Mine is but a stone's throw from here. Then follow me. I'll lead the way. Dẫn đường đi. Đi đâu đây? Tis a pleasure to meet you. Winston cấp 14. Xạ thủ.
Hai bà quý rồi, hai bà này đi. Chờ trái táo nè, đi đi. Will you not miss my company once I'm If ever gone? you've need of an ear to listen. Tôi vẫn cần một xạ thủ hơn. Rồi đi thôi Melina. À hiểu rồi. Well met. This ladder looks sturdy enough to climb. Ah, excellent find. Rồi, đi thôi, đi thôi, đi thôi, đi thôi, đi thôi. Would that such tranquility could last. Indeed, you are correct. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Bây giờ thì ở ngoài thành thì không có còn bị drop FPS nữa rồi đó. Kể cả buổi tối luôn nè. Nhưng mà trong thành thì vẫn drop rất là nhiều nha. Drop kinh khủng. Pray, follow me. Drop chắc xuống khoảng dưới tầm đó 30 FPS thôi. Ê, dạ, cướp hả? Cướp! Cướp! Freshly rested as we are, this battle. Cướp kìa! Ghê vậy? We must not let down our guard. I grant your weapon a magical boon. Phải. Phải cái gặp cướp luôn. Còn. Trời, cứ tưởng là chỉ đánh gặp quá I knew thôi. that I could count upon your strength arisen. Để gặp quá thôi chứ gặp cả bandit nữa. Ê, hình như có skeleton á. Đúng rồi. Shan't let them harm you. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Cho họ miếng máu đi, cho họ miếng máu đi. Đâu rồi? Quá gì lạ lùng, quá hay này rồi. Con gì anh kia kìa đúng không? Bụi sói. Con sói hả? À không, con thằng lằn. Dạ. Tao canh relax mày rồi. Tao canh relax mày mà. Tao canh relax mày mà. Mày làm cái gì? Làm gì? Hả? Mày làm cái gì? My car enemy. Dám bá con thằng lằn. Nó làm gì? Trái cây khô đó là gì ta? Mình có thể cầm bay trái cây khô này. Have you a different destination in mind, Master? Very well.
I shall follow your Góc lead lên. instead. The Arisen decides our Sao path. cứ chạy trước vậy? We have but to follow. Ây da, mình là xạ thủ, mình đứng phía sau, mình bắn đi. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Ây da, trời. Mày chọi tao hả? Mày chọi tao không? Hồi máu không? Hồi máu đi. We achieved remarkable synchronicity. Let us try for the same result with our next attack. Hồi máu rồi. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Dạ. You have my protection. Dạ. Ôi. Rồi sao? How about me? Thủ chết rồi. Forgive me for being a burden, Arisen. Tưởng tôi phèn quá. Thủ tôi cứ đưa đầu lên cho nó bắn mà. Nên mình cầm đạo tặng. Tis a glad thing you rested when you did. We must not let down our guard. Not bad. Come, follow my example. Let my magic grant you an elemental boon. Chạy tới lúc nào mà không thấy luôn á. Chứ mà có gì nữa vậy? Cho nó tành. Well done. Yeah. I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Where? Ở đâu? Unless you've any objections arisen, I will plot our course from the nearest location. The soldiers delivering freight were last espied near Vermin's eastern edge. That's not far from here. You have our gratitude. Lead the way. Ý, đỡ mình kìa. Chạy đâu vậy?
không? Ê, càng đủ các thể loại. Ôi, khu nào ta? We are none of us alike in both. Khu này lạ vậy? Nation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Ám thị buổi tối vẫn là một cái gì đó rất là không thấy đường nha. Con gì trong đó kìa? I shan't allow any further harm to come to you. I grant you roaring. Ơi động quá, tụi mày động quá. Ơi cút I knew you would prevail, Master. Regroup, tập trung lại. Tập trung lại con quà đánh nè. Take care when you place your feet. A sharp incline is like to throw us off balance as our enemy. You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you Thì find. trên này chắc chắn sẽ có cái đường đúng không? Wow. My word. Đúng là buổi This tối ox đi. cart has been destroyed. Wrought by the hands of brigands Buổi tối đi không thấy gì or hết. the claws of monsters. We ought to proceed with caution. Cái thang là gì ta? Ở trên này hả? Ở trên này có gì nè? Thang đi bên phía này quá. A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Đi đâu? Cái khu cần phải chú ý hả? Đó tôi sẽ tìm thử coi thử mấy cái icon trên cái map của Dogma có nghĩa là cái gì? Tôi thui không thấy ở dưới là gì đâu, dám nhảy xuống luôn á. Đúng là travel buổi tối là một cái không sáng suốt lắm nha. Rất là tối nha. Chỉ thấy được cái một khoảng xung quanh mình thấy không? Kinh dị vãi. Dạ. Cướp. Goblins, Master! Goblin. We have no means of exposing Dạ. our enemy's weakness. Ra một cái hết hay là con mời của tôi. I grant your weapon a magical boon. Heavens no! That's it. I've had enough. One might confidently call that a resounding victory. Have a gander at my wares. You shan't regret it. Ông có bán gì ngon không? Có bán gì đồ ngon?
Mấy cái đồ này nhiều quá mình không biết là có nên bán hay không. Cái này hư rồi bán đi nè. Mấy trái hư tôi bán cho. Mấy cái thuốc nào tôi không xài tôi bán cho. Hope to see you again ere long. Thuốc chữa những cái trạng thái bất thường. Cái này làm trái khô, hoa quả khô. Cái con đường là con đường đi đến kinh đô, mà nếu mà mình chọn không đi bằng xe bò thì mình sẽ đi con đường này. Trước có đống lửa à. Tụi gốc đi á. Làm gì giờ này có lửa? Đúng rồi, góc đi đó. Đường đi buổi tối nhìn ghê vãi, nhìn lạ vãi. Gì vậy? In traversing other worlds, I came to know of a treasure chest in this area. Perchance you'd like to see it. We should be able to move this boulder with our combined might. Shall we set it rolling? Ui, con gì vậy? The paths to victory are myriad indeed. That strategy never would have occurred to me. Not what I Flames to smite our enemies. Con kia bị đánh văng xuống dưới rồi. Trời cũng gần sáng rồi đó. Thôi vô lập chạy nghỉ ngơi thôi. Mình chạy thôi. Mình chạy nghỉ ngơi nấu ăn. Ghê chưa, thấy đồ họa nấu ăn chưa? Đồ họa nấu ăn. Khi bạn không thể làm đồ họa nấu ăn, bạn cứ lấy cái clip nấu ăn thiệt mấy bạn bỏ vô trong game để thành đồ họa nấu ăn chân thực Naught like nhất. a feast to get you ready for bed. Good sleep is the key to a good adventure. Ok, chắc tập này tôi sẽ dừng lại đây ha, nay chơi tới đây thôi ha. Hẹn gặp mọi người cái tập sau nha. Và cái Dogma này mình thấy là bữa nay chơi đấy rất là cải thiện, rất là tốt so với hôm qua. Hôm qua chơi rất là nhức đầu khi mà FPS bị drop liên tục, kể cả buổi tối với cả đi vào thành. Thì hôm nay buổi tối là đã không còn drop FPS nữa, combat cũng gần như là không còn drop FPS nữa, chỉ có bị drop FPS khi mà vào trong thành thôi. Thì mình nghĩ là nếu mà vào trong thành không đánh nhau á thì ở making a careful search one moment and charging recklessly into battle in the next. Thôi. Chứ vào thành mà lắc từ đó, drop từ đó rất là nhức đầu. Ok, vậy thôi, chào tạm biệt mọi người nha. Bye bye.